gắn bó với nhau từ hồi mới vào nghề cho đến khi có tên tuổi trong làng giải trí, thế nhưng Lệ Quyên và doanh nhân Đức Huy đã tan vỡ vào cuối năm 2020. Hậu ly dị, Lệ Quyên công khai yêu đương người tình trẻ Lâm Bảo Châu và thường xuyên khoe cuộc sống siêu sang cảnh. Cho đến gần đây, cô có chia sẻ đầy tâm trạng khi nhắc về chuyện quá khứ, nhiều người cho rằng Lệ Quyên tiết lộ nguyên nhân ly hôn đến từ phía chồng cũ. Ngay sau đó, phía doanh nhân Đức Huy đã chia sẻ để làm rõ chuyện nghi vấn ngoại tình. Sau gần một ngày im lặng, vào sáng nay, ngày 20 tháng 6, Lệ Quyên gây chú ý khi đăng status nói chiếc lý và cho biết cô là người phụ nữ mạnh mẽ, không bao giờ toan tính, khiến dư luận cho rằng cô đang ẩn ý sau khi chồng cũ lên tiếng. Tôi chỉ biết cho đi mà không cần nhận lại, kể cả thua thiệt cũng không toan tính, không hơn thua, không nề hà, Lệ Quyên thổ lộ. Lệ Quyên đăng tâm thư sau khi phía chồng cũ lên tiếng phân trần nguyên nhân khiến cuộc hôn nhân hơn một thập kỷ tan vỡ. Nestiren cho rằng lệ quyên đang có động thái thâm thúy để đáp trả phía chồng cũ liên quan đến lùm sùng nguyên nhân ly hôn. Tuy nhiên, đây có thể là trùng hợp vì nữ hoàng phòng trà, rất thường xuyên chia sẻ những quan điểm sống, triết lý đầy ẩn ý như thế này trên mạng xã hội. Nestiren cho rằng có lẽ lệ quyên đang nhắn nhủ đến chồng cũ hoặc chỉ đơn thuần là cô muốn nói triết lý sống đẹp vào cuối tuần. Trước đó ít ngày, lệ quyên từng viết tâm thư đầy cảm xúc, quyên xưa nay là thế, luôn tốt. Luôn hết mình, luôn bảo vệ và trân trọng người đàn ông bên cạnh mình luôn duy nhất chỉ có thể có một người trong tim chỉ dừng lại khi đã hết mình cố gắng thôi quyên xưa nay thế nào mọi người hiểu rõ không điều gì dễ dàng cả nhưng đã hết mình rồi thì khi bước đi mới có thể bình thản sống an yên không ai muốn thay đổi nhất là phụ nữ mà quyên một người đàn bà luôn nghĩ cho người khác và sống vì người khác Lợi Quyên từng cho biết cả hai thuận tình ly hôn, nên rất tôn trọng cuộc sống của đối phương. Hiện tại, Lợi Quyên và Đức Huy vẫn cùng nhau nuôi dạy và chăm sóc con trai nhỏ.